Chào mọi người, bây giờ đang nghỉ dịch ở nhà nên mình có nhiều thời gian làm video rồi đây. Và đây làm chủ đề của mình đáng lẽ nên làm từ rất lâu rồi, bởi vì đây là câu chuyện của mình từ mấy năm trước. Đó là 3 tháng không dùng smartphone. Video này sẽ kể cho mọi người toàn bộ câu chuyện 3 tháng không dùng điện thoại của mình, không dùng smartphone của mình, là lý do tại sao mình không dùng, và hành trình 3 tháng đấy đã diễn ra như thế nào, và mình học được gì, mình đã thay đổi gì và rút rút kinh nghiệm gì sau 3 tháng đó. Bắt đầu nào. Mình lưu ý đây nhé, là 3 tháng không dùng smartphone là tại sao? Bởi vì thực tế là có 1 tháng mình hoàn toàn không dùng điện thoại. 2 tháng là mình có dùng điện thoại, nhưng mình dùng có thể gọi như là stupid phone đi, bởi vì nó không được kết nối internet, nó chỉ có chức năng nghe gọi thôi ấy, mặc dù nó vẫn là điện thoại màu. Đầu tiên ý, lý do mình quyết định là 3 tháng đấy thực ra nó cũng không màu mè hoa mỹ gì đâu, cũng không phải là mình muốn detox, thực ra cũng có đấy, nhưng mà lý do trực tiếp là bởi vì điện thoại mình bị hỏng, và điện thoại mình hỏng rơi vỡ màn hình lần 2 rồi, nên là mình quyết định sẽ mua điện thoại mới chứ không bỏ tiền vào để thay màn hình nữa. Nhưng mà mọi người biết đấy, không phải là cũng có tiền để mua lại điện thoại ngay. Thế nên là mình cũng muốn nhân thể rằng là mình detox mạng xã hội internet luôn. Thử những cái challenge mà mấy tháng không dùng điện thoại ấy, mình cũng hay thấy trên YouTube có. Tháng đầu tiên mình không hoàn toàn không dùng điện thoại thì thật sự là mình cảm thấy rất là khó chịu và không quen. Để mình kể, trước đó ấy, mình là một người kiểu bị bất an khi điện thoại không bên mình ấy. Từng có một lần mình nhờ bạn mình cầm điện thoại, xong rồi lúc mình quay lại thì mình không thấy bạn mình đâu, nên mình bị căng thẳng phát điên lên, xong rồi nhà nó gần đấy nên mình chạy đến tìm nó, và mình kiểu giận quá mất khôn nên mình mắng nó ấy. Về sau mình rất hối lỗi, nhưng đó là hiện trạng của mình khi mình cảm thấy bất an khi rời điện thoại. Một phần đặc thù công việc và một ngành mình học đó là về truyền thông nữa, thế nên là mình phải dùng rất nhiều mạng xã hội. Một phần là do sở thích của mình đi, mình dùng rất nhiều mạng xã hội, mình online cũng khá là nhiều, không đến nỗi hồi đấy không đến nỗi là nghiện mạng xã hội, nhưng mà chính xác là bị nghiện điện thoại. Mình chính xác còn có thể thừa nhận là mình đã nghiện điện thoại. Nghiện là thế nào? Là khi bạn thường xuyên dùng nó, bạn cảm thấy rất khó chịu khi sống không thể thiếu nó. Đấy, chính xác là biểu hiện của việc nghiện điện thoại, không còn gì nữa. Ai nhận ra mình đang nghiện điện thoại nào? Giơ tay xem nào, giơ phần comment nào. Chúng ta không cô đơn đâu. Không dùng điện thoại không nghĩa mình không dùng internet nha. Thời gian đấy thì mình có đi thực tập, tuy nhiên mình không nhớ chính xác lắm, nhưng mà hình như không phải là toàn bộ 3 tháng đấy đều thuộc kỳ thực tập của mình, thì nghĩa là có thời gian mình vẫn đi làm và có thời gian mình không đi làm. Thì ngoài ra thì mình vẫn có những việc khác cần phải liên hệ mọi người, như đi học, đi chơi. Bạn bè mình không gọi được mình này, gia đình mình không gọi được mình này, người yêu mình không gọi được mình này, đồng nghiệp mình không gọi được mình này. Điểm trước là khoảng 1 tháng hơn, mọi người có thể nhắn tin trên mạng xã hội thì mình sẽ không phải lúc nào cũng cầm điện thoại. Thì cầm điện thoại và on và để trả lời, reply tin nhắn các kiểu ấy. Bổ sung thêm là trước khi 1 tháng hoàn toàn mình không dùng rồi thì mình có một bước đệm trước, mình không nhớ là mình cố tình hay thế nào, hay mình có bước đệm trước là khoảng hơn một tháng gì đó là mình không dùng 3G. Thế là các bạn biết là nhiều nơi wifi nhưng mà ra đường thì không có wifi, đúng không? Thế nên là chúng ta vẫn phải đăng ký, thời đấy chưa có 4G thì vẫn phải đăng ký 3G. Nhưng đã có một thời gian là mình không đăng ký 3G nữa, nghĩa là mình sẽ ép tình huống rằng là mình không kiểu chuyện kiểu đi ra ngoài chơi, đi đường dùng mở mạng nên nữa. Thì mình chỉ thấy khi dùng mạng khi ở nhà, khi làm việc thôi. Lên Facebook của mình là cũng trêu kiểu April no phone, thằng 4 này không có điện thoại, xong cũng khó liên lạc với mình. Thời gian đấy có đã có người yêu nữa, nên người yêu và bạn bè mình cũng thỉnh thoảng cũng khó liên lạc với mình, không thể liên lạc tức thì qua Messenger ấy. Nhưng mà mình cho mọi người số điện thoại của mình mà, thế nên là không, 1 tháng đấy đi không, đúng không? 1 tháng đấy đi không, mình không có điện thoại thì mọi người không gọi cho mình, đúng không? Ok, rất là xin lỗi mọi người. Nhưng sau 2 tháng đó mình có điện thoại thì tất cả mọi người cần gì mọi người thấy alo cho mình ngay. Là bạn không thể online thì lúc 24/7, bạn không thể rút phone ra gọi điện, bạn không thể xem
xem bản đồ, bạn không thể đặt báo thức. Nhiều phết đấy. Bạn không selfie nữa. Biết từng ngày tháng và cũng bởi vì khá lâu rồi mình không còn nhớ chi tiết từng ngày tháng và hoạt động nữa. Nhưng tháng đầu tiên không điện thoại trôi qua khá ổn. Người yêu mình có hơi giận một tí, hơi dỗi một tí, nhưng mà cũng không sao. Người rằng là tháng này mình không có điện thoại rồi, thế nên là mình sẽ không thể trả lời nhanh. Kiểu sẽ có lúc tầm buổi tối mình dùng máy tính mà, buổi tối thì mình mở laptop lên, mình sẽ trả lời tin nhắn rồi thông báo các thứ của mọi người. Có nhiều người cũng không nhận ra không phải là mình thông báo tất cả mọi người rằng mình không dùng điện thoại, nên lại không phải ai cũng nhận ra rằng là mình không dùng điện thoại và không dùng smartphone trong vòng 3 tháng đấy. Tiếp đến 2 tháng tiếp theo thì mình dùng stupid phone, nó còn đỡ gò bó hơn khi mọi người vẫn có thể contact với mình. Thì nên dùng stupid phone trước để cho nó quen dần, sau đó mình mới hoàn toàn không dùng điện thoại. Nhưng mà được rồi, hoàn cảnh như thế mình bắt buộc mình không điện thoại, nên mình đành không dùng điện thoại thôi. Về sau thì mình dùng stupid phone, thì khi mà mình đã quen được quá trình 1 tháng kia rồi, gọi là 1 tháng thì đã vượt qua rồi, thì 2 tháng sau dùng có cái điện thoại, có một cái phone, có thể gọi điện được rồi, nghe gọi được rồi, nhắn tin, SMS được rồi, thì không có vấn đề gì khó khăn trở ngại nữa. Làm cho mình vỡ lẽ ra thật sự là 3 tháng này nó có ích cho mình rất là nhiều. Nó đã làm cho mình vỡ lẽ ra một vài thứ và mình nhớ đến bây giờ. Mình nhớ rằng là sau 3 tháng đấy mình đã ngồi viết trải nghiệm suy nghĩ của mình trong thời gian 3 tháng đó, nhưng mà mình không nhớ mình để Google Doc và mình để file ở tài khoản nào mình không nhớ nữa, nhưng mà dài lắm, phải tầm 2-3 trang Word ấy. Time New Roman cỡ chữ 11. Không điện thoại hay là không, thứ nhất rõ ràng, hoặc là không smartphone thì ta vẫn sống được. Trước khi có smartphone thì ông bà ta thì chúng ta có những cái con điện thoại cục gạch. Mình không cần. Tiếp theo đó là phải always không cần phải online 24/7. Bởi vì bây giờ kiểu dùng điện thoại, dùng smartphone rồi internet mọi lúc mọi nơi ấy, nên là mọi người có yêu cầu rất cao về cái việc đó là phải phản hồi ngay lập tức, như là gửi tin nhắn mà chưa rep này. Thế là không chỉ chuyện là đọc tin nhắn rồi mà không rep, không trả lời, mà còn là gửi tin nhắn mấy tiếng đồng hồ rồi chưa đọc, cũng gây đến sự phẫn nộ. Công việc khi đã có thật rõ ràng, trừ khi là chuyện công việc nhá, chuyện công việc khi đã có thật rõ ràng là ok, đây là trong giờ làm việc. Thường kể cả công việc ở chăng nữa nhá, ngoài giờ làm việc mọi người sẽ không yêu cầu mình phản hồi ngay lập tức hoặc là trong vòng mấy tiếng đồng hồ. Trong giờ làm việc thì không nói làm gì rồi đó, nhưng mà ok, bởi vì yêu cầu công việc, chị em, anh chị em, đồng nghiệp đều hiểu rằng là công việc này yêu cầu là phải phản hồi một số việc phải cần phải luôn, đúng không? Thì điều đó hoặc là thậm chí là nói chung là mình cũng hiểu được tâm trạng của một người nhắn tin mà rất lâu sau, mấy tiếng sau, hoặc là thậm chí là cả ngày mới trả lời, tuy nhiên nó không đọc tin nhắn ngay lập tức. Chính nhờ việc không phản hồi ngay lập tức như thế, thứ lẹn tẻ mình cảm thấy mình giảm được rất nhiều thứ, những thứ lẹn tẻ lặt vặt lắt nhất trong đời sống hàng ngày của mình. Ví dụ như bạn sẽ thấy là ok, cả ngày rồi mình hôm nay mình làm điều gì mà tại sao lại hết cả ngày chẳng hạn. Những việc đơn giản như kiểu làm những thứ rất là nhỏ, trả lời tin nhắn rồi lướt Facebook rồi check thông báo, khoảng mỗi thứ vài phút thôi ý, thì cũng tốn khá thời gian cả ngày rồi. Nên khi mà mình không điện thoại hoặc mình không dùng smartphone ý, thì sẽ là những trường hợp như là nhắn tin cho mình, có một ai đó sẽ nhắn tin cho mình và hỏi cái gì đó hoặc là nhờ gì đó, yêu cầu gì đó, nhưng mà trong vòng người ta cần gấp chẳng hạn, trong vòng vài phút hoặc là mấy chục phút, vài tiếng ấy, thì mình chưa trả lời thì người ta đã giải quyết xong rồi. Thì nghiêm trọng như kiểu là chuyện này phải giải quyết ngay mà mình không có mình ấy, thì không giải quyết là xảy ra chuyện lớn hoặc chết hoặc gì đó, người ta tự giải quyết vấn đề rồi. Bởi vì thói quen phản hồi nhanh ý, thế nên là mọi người khi nghĩ ra cái gì đó mọi người sẽ ngay đi nhắn tin hỏi người xung quanh, và có khi chỉ tầm vài phút sau là người ta tự giải quyết vấn đề rồi đấy. Nên mình thấy lợi ích rõ ràng của việc sau khi mình không dùng điện thoại, người ta có thể tự giải quyết rất nhiều vấn đề của người khác. Nên thực tế rằng là trong suốt 3 tháng đấy, trừ đi 1 tháng đầu đi, mình chỉ nhận được duy nhất một cuộc gọi của bạn cùng nhóm bài tập. Nhưng lúc đấy là mình đang trên đường đi chơi, mình đang trên đường quốc lộ ấy, nhưng bạn ấy gọi cho mình bởi vì bọn mình đang
phải hoàn thành một bài tập nhóm. Tuy nhiên thì bởi vì mình đã xác định rằng mình sẽ không thể online 24/7 và mình sẽ đi chơi, thế nên là mình đã hoàn thành cái phần công việc của mình trước khi mình đi chơi rồi, mình hoàn toàn yên tâm rồi. Đấy thật sự quan trọng. Và rõ ràng chuyện đấy thật sự quan trọng, thế nên bạn ấy mới gọi mình. Nếu chuyện không quan trọng thì đúng là người ta nhắn tin xong rồi một hồi người ta giải quyết được rồi, người ta không cần mình nữa thì người ta sẽ không gọi mình đâu. Sau 3 tháng đấy thì trong 3 tháng đấy thì mới lộ ra là đấy, những người thân quen không hề có số điện thoại của nhau. Rồi trước khi mình, bởi vì đi làm xong mình được học một thứ đó là kiểu khi làm việc nhóm và những người xa lạ vào cùng một nhóm ấy, thì ngay lập tức mình sẽ đổi tên, biệt danh ở trong nhóm chat là tên kèm với số điện thoại, thỉnh thoảng lại kèm năm sinh nếu cần thiết nữa. Đó, như là mình đã để lại các phương thức liên lạc cho mọi người trước khi mình offline rồi. Mọi người không nỗ lực reach out đến mình thì rõ ràng là việc nó không quan trọng đến thế và cần mình đến thế. Thậm chí trong 2 tháng tiếp theo đó là mình đã không còn hội chứng của không bị nghiện điện thoại nữa. Nghĩa là mình đã không bị cảm thấy bất an khi mà điện thoại không bên người. Thậm chí trong 2 tháng đấy mình đã có những lúc để quên điện thoại ở công ty mà không hề nhận ra. Vâng, mình không hề nhận ra mình đã quên điện thoại ở công ty. Mình rất thong thả, mọi người đưa cho mình cái điện thoại hoặc là mình tự tìm cái điện thoại và hóa ra hôm qua mình quên điện thoại ở công ty. Đi làm xong mình được học không hề còn một cảm giác bất an, lo sợ, lo lắng rằng là điện thoại mình đang ở đâu, mình có bị bỏ lỡ cái gì không, có ai gọi nhắn tin cho mình không ấy. Và thực ra cũng có đâu. Còn điều này nữa, khi quay mình đã quên để cập đến. Tuy video đã dài rồi nhưng mình vẫn muốn bổ sung hai điều này. Đó là khi không có điện thoại nghĩa là mình sẽ không thể dùng Google Maps và mình sẽ không thể dùng được báo thức. Dù Google Maps thì có phải là vấn đề lớn không? Thực ra đối với mình khá lớn, vì trước đây mình khá là phụ thuộc vào Google Maps. Thậm chí mình đeo tai nghe vào, mình đi trên đường mình bật chữ Google lên để dẫn đường cho mình. Thực ra đó cũng là một cách để cho mình đỡ buồn đi một mình nữa. Nhưng mà việc phụ thuộc này đã khiến mình không thèm nhớ tên đường. Từ khi không dùng smartphone nữa thì mình đã bắt buộc phải ghi nhớ tên đường, mặt đường, lộ trình, nhìn qua cảnh xung quanh để nhớ đường. Và sau một thời gian thì mình đã khá là tự tin khi mình có thể lựa lời trong thành phố. Đây cũng là một cách luyện não nha, đừng có ai lười như mình nhá. Về quá trình tìm cách giải quyết khi không có đồng hồ báo thức, nó thật sự thay đổi cuộc đời mình luôn. Không có đồng hồ báo thức thực sự là vấn đề rất lớn đối với một người như mình. Cái khó là cái khôn. Mình đã tìm hiểu ra một thứ người ta gọi là chu kỳ giấc ngủ. Chu kỳ giấc ngủ này rơi vào khoảng 90 phút đến 120 phút, nhưng ở đây thì phổ biến là 90 phút. Để biết rõ chi tiết hơn thì các bạn hãy đi tìm hiểu nhé. Mình cực kỳ đề nghị các bạn hãy áp dụng cái này luôn. Nói một cách tóm tắt kết quả đạt được sau khi thực hiện cái chiến lược này ấy, là không chỉ mình có thể bật dậy sau 6 tiếng hoặc 7 tiếng rưỡi sau một đêm, mà cái chất lượng giấc ngủ của mình được cải thiện nữa. Tuyệt vời không? Đấy, mình đã có thời gian gần đây trong năm nay thôi, mình lại quay lại trạng thái nghiện điện thoại, thậm chí còn nhiều hơn trước, nghĩa là mình dùng điện thoại mấy tiếng. Chắc là ngoại trừ lúc ngủ, lúc ăn thì mình không. Nếu mà tính tổng thời gian mình sử dụng các màn hình điện tử, nghĩa là bây giờ mình có 3 thiết bị, 4 thiết bị, nghĩa là máy tính, điện thoại, máy tính bảng, tivi, thì ngoại trừ lúc ngủ ra, tức là thậm chí kể cả lúc ăn, thỉnh thoảng mình vẫn nhìn tivi, thì nó phải mười mấy tiếng một ngày. Có một thói quen đấy, đó mình đã khiếp sợ khi mình nhận ra rằng là bây giờ cứ rảnh là mình cầm điện thoại để mình lướt. Thật sự là, tức là nó có thể là thói quen của nhiều người, nhưng thật sự là mình đã cố gắng giữ bản thân không bao giờ bị có một thói quen đấy, đó là cứ rảnh là mở mạng xã hội ra, Facebook, Insta, không có thông báo cũng mở ra xem có gì không. Wow, làm nữa khiếp sợ ấy. Thế là 3 tháng detox đó, nó có thể cho mình thay đổi suy nghĩ về nhiều thứ và vỡ ra nhiều thứ, nhưng nó sẽ không đảm bảo rằng mình sẽ đạt được trạng thái đó mãi mãi và mình sẽ không bị nghiện điện thoại nữa. Với hoàn cảnh công việc và những thứ thì mình cũng khó tìm một khoảng thời gian nào có thể để detox trong vòng 3 tháng như vậy.
Nên là mọi người cũng không cần phải, trừ khi mọi người có thể nhá, mọi người thật sự muốn, thật sự cần, thì mọi người có thể detox cho mình trong vòng 3 tháng, dùng stupid phone hoặc hoàn toàn không dùng điện thoại luôn. Có thể lên rừng, lên biển hoặc đóng cửa ở nhà. Thực ra đóng cửa ở nhà thì nó vẫn bị cám dỗ lắm, nhưng mà tốt nhất nên ra một chỗ khác. Hoặc nếu ở nhà mà ở một mình thì không sao, nhưng mà nếu mà ở với gia đình thì ít nhất bạn sẽ có cái tivi, thường là thế. Hoặc là những người khác dùng, chả lẽ mình không dùng. Nên là, nhưng mà đây là một trải nghiệm tốt, rõ ràng tốt thì mình mới nói ở đây chứ. Smartphone, tóm tắt lại là có những lợi ích sau khi bạn detox smartphone. Tập trung sâu ấy, nếu các bạn tìm hiểu deep work thì là làm việc tập trung sâu ấy, làm việc sâu, tập trung sâu ấy, thì các bạn sẽ hiểu rõ hơn, biết rõ hơn về cái này. Nói chung là khi bạn không, ít nhất là bạn không dùng điện thoại, hoặc là không dùng điện thoại smartphone nhé, không dùng điện thoại thông minh ấy, thì bạn sẽ không bị không phải vào cái trạng thái là instant, kiểu không phải luôn luôn có mặt đấy, luôn có mặt 24/7. Bạn sẽ không bị nhiễu bởi vì thông báo, bị ngứa ngáy tay và thèm muốn, và những bị cám dỗ những thứ trên điện thoại ấy. Nên là bạn, khi điện thoại chỉ năng nghe và gọi thôi, nên là bạn không bị cám dỗ rồi nha, không bị phân tâm, không bị cám dỗ bởi con đĩ điện thoại ấy. Thì chỉ có khi nào có cuộc gọi đến và tin nhắn đến thì bạn mới dùng điện thoại, đúng không? Còn nếu bạn không dùng hoàn toàn thì bạn không có cái gì để dùng cả, không có gì cám dỗ bạn cả. Thế nên là bạn sẽ tập trung vào những điều mình đang làm. Ví dụ ban ngày đi làm, tập trung vào công việc, đi học, tập trung vào việc học, ở cạnh ai đấy sẽ tập trung vào, bởi vì bạn không có một cái gì khác để phân tâm ấy. Bạn để phân tâm vào đường phố, cây cảnh hoa lá, mọi người, những cái sự phân tâm đấy nó ít nhất là tốt cho mắt hơn rất nhiều. Nên là điểm nhất là tìm lại được sự tập trung và không bị hạn chế phân tâm và sao lãng trong một thế giới ồn ào như bây giờ. Điều thứ hai là có thể coi nó là một cái phép thử và bộ lọc khá tốt cho các mối quan hệ xung quanh bạn. Những chuyện thật sự quan trọng người ta mới tìm đến bạn này. Đơn giản xe máy đi điện thoại, nhưng mà ok, đừng kỳ vọng quá nhiều, bởi vì thời buổi này thì mọi người có thể liên lạc với nhau một cách dễ dàng mà không cần dùng số điện thoại. Thế nên là nó chỉ là một tactic, một chỉ số cho vui thôi. Chung là không phải việc gì cũng cần đến mình, và không phải lúc nào người ta cũng thực sự cần đến mình. Đừng vì thế mà mang cảm giác là mình không có ích nha. Thực sự là có những chuyện mà không cần mình phải giải quyết đâu, nó sẽ rất là phiền phức ấy. Không cần đến mình, người ta phải tự giải quyết được ấy. Mà người ta không giải quyết luôn đi, người ta cứ thích mình phải làm luôn thôi. 5 phút làm lại ấy, thì mình sẽ ngồi thống kê lại thời gian mình sử dụng trong một ngày, và chắc chắn rằng mình đã dành được rất nhiều thời gian, tất cả về số lượng lẫn chất lượng ấy. Và chất lượng chúng ta đã nói về sự lấy lại được sự tập trung nhá, ở cái lợi ích đầu tiên nhá. Về mặt số lượng mà nói, các tính có thể là bạn chỉ lướt mạng xã hội, rồi lướt điện thoại, trả lời tin nhắn khoảng 30 giây, một vài phút một lần, nhưng mà rất nhiều lần trong ngày, có lên đến hàng chục lần ấy. Mình không có thống kê nào cụ thể ở đây, nhưng mà mình ước lượng chắc chắn rất nhiều lần. Thì bạn làm phép toán đơn giản thôi, 5 phút nhân một chục, 50 phút. Trước 50 phút đấy có thể làm việc khác ở cái phần mềm để đo xem là thời gian mình dùng điện thoại, và mình dùng thời gian và mình dành thời gian nhiều nhất cho ứng dụng nào ấy. Ví dụ dùng trên iOS thì nó có tính toán luôn, còn trên Android thì mình phải tải, hồi trước mình có tải phần mềm nào đấy, mình tìm được phần mềm đấy, xong mình sẽ để cái phần mô tả. Mình nhớ có những lần mình dùng Facebook 4 tiếng một ngày, YouTube tầm 3 tiếng một ngày, 2-3 tiếng một ngày, và những ứng dụng khác nữa. Lời khuyên cho những ai muốn thực hành detox như mình một cách đơn giản và dễ dàng hơn, các bạn có thể chia nhỏ khoảng thời gian detox này ra. Ví dụ như mình là detox trong một năm, trong một vài năm vừa qua mình detox đấy có một lần phần lớn thế thôi, thì mình detox trong 3 tháng. Nhưng bạn có thể detox 1 tháng trong một năm. Bạn có thể detox, nếu mà thời gian không cho phép, bạn có thể break nhỏ ra. Ví dụ như trong một quý bạn detox trong một tuần, hoặc 1 tháng detox trong một tuần, một tuần detox trong 1 đến 2 ngày, tùy thuộc bạn xem cái nào phù hợp với mình. Và đừng có cố
chia nhỏ nó ra nữa quá. Tại vì nếu mà như kiểu bạn đừng có chơi gian lận theo kiểu là hôm nay 24 tiếng em detox 8 tiếng lúc đi ngủ. No, đừng gian lận như thế. Khi mà phân ra quá nhỏ như thế thì bạn sẽ không nhận được lợi ích đâu. 3 month 3 tháng detox smartphone, chưa bao giờ hối hận. Một trải nghiệm tuyệt vời. Kể với mình nhá, Luận nói với mình để dưới phần bình luận nói với mình, cam kết với mình, hứa với mình rằng bạn sẽ thực hành nó trong bao lâu, như thế nào, và sau đó quay lại xem kết quả, bạn xem mình thực hiện được lời hứa không nhá. Mình ngồi liên thuyên buổi tối. Hẹn gặp lại mọi người sớm nhá. Bye.